Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng xem qua một lượt tất cả những liên minh ở cấp độ vàng 1 và vàng 2 đang tham gia ở trên chiến trường Rome để xem cái vị trí xuất phát nó quyết định như thế nào đối với sự thành bại và thắng lợi của mỗi một liên minh ở trên mặt trận này. Ok. Rồi, chúng ta có thể bỏ qua cái chiến trường Epic bởi vì cái lực lượng trên chiến trường này nó có sự chênh lệch rất lớn, cho nên năng lực của mỗi liên minh không phản ánh hết được cái vị trí xuất phát ban đầu của từng liên minh. Do đó trong video clip ngày hôm nay mình sẽ tập trung chủ yếu vào các chiến trường từ cấp độ vàng 1 và cấp độ vàng 2 để chúng ta cùng nhau rà soát xem những liên minh xuất hiện ở góc 1 giờ và góc 7 giờ họ hiện tại ra làm sao sau 17 ngày chiến đấu ở trên Rome. Ok. Trước tiên đó là chiến trường mang mã số 0067. Chúng ta cùng xem những liên minh xuất hiện ở các góc này. Đầu tiên là FT đang phải xây dựng lại ở trong safe zone và dường như họ không có một cơ hội nào để đi ra bên ngoài là zone 1 và đặt chân vào zone 2. Ok. Cái thứ hai, liên minh bạn bè của họ ở góc đối diện là X13 cũng vậy, cũng không thể nào đi ra hoặc ngoài. Đó. Bởi vì họ cần phải bước qua cánh cửa của MU, bước qua cánh cửa của rất nhiều liên minh khác nếu muốn đặt chân vào cái vùng zone 2. Đây là một trong số những nhược điểm lớn nhất mà video clip trước đây mình đã đề cập đến rồi. Bây giờ cùng xem kết quả tiếp theo ở các chiến trường khác. Chiến trường thứ hai mang mã số 0068. Chúng ta cũng có hai liên minh nằm ở hai cái góc chí tử, đó là Vang và NSA. Vang và NSA cũng đều khó có khả năng cạnh tranh được ở trong zone 2. Đó. Riêng đối với cái góc dưới này thì NSA còn có khả năng đi ra được bên ngoài, nhưng dường như nó đang bị đốt ngược trở lại. Như vậy là toàn bộ 4 liên minh ở cấp độ vàng 1 với vị trí xuất phát ban đầu là ở hai góc 1 giờ và 7 giờ của bản đồ đều thất bại. Tiếp tục chúng ta sẽ xét qua một lượt những liên minh chơi ở vàng 2. Đầu tiên là chiến trường mang mã số 0059. Chúng ta có thể thấy là EXF đó, là có khả năng đi ra được bên ngoài, bởi vì họ đã có thể bắt được đồng minh với XDB là người đứng ở ngay trước mặt họ. Đó. Cho nên là đường đến pháo đài và zone 2 của họ rất là rộng mở. Còn liên minh bên dưới này thì sao? DE họ không có được khả năng như vậy, không có được mối quan hệ đồng minh đối với BAG và những liên minh bên cạnh. Cho nên là điều quan trọng họ vẫn đang nằm trong xếp zone và ở zone 1 không có cơ hội đặt chân được vào zone 2 và zone 3 và chiêm ngưỡng cái tòa đấu trường La Mã. Rồi tiếp theo là đến chiến trường mang mã số 0060. Ở chiến trường này thì chúng ta thấy là do các liên minh ở các góc 1 giờ và góc 7 giờ đã có khả năng đàm phán rất tốt, họ bắt tay với các đồng minh rất tốt, cho nên cái đường vào của họ đã rộng mở hơn rất là nhiều. Đó. Đó. Ở dưới này là WPPL. Đó, WPPL vẫn còn có cơ hội đi vào bên trong khi mà họ bắt tay được với những liên minh nằm ở góc này là SNI. Còn cái việc thất bại trong zone 3 này thì mình chưa đề cập đến nhé. Bây giờ mình chỉ còn cần nói là đường vào được cái zone 2 này thôi. Được chưa? Đó, thì là gì? Ở đây chúng ta thấy là WPPL bắt cặp được với liên minh là SNI. Đó, và họ đã có khả năng đi vào được zone 2. Bên trên này cũng vậy, là do NSO bắt cặp được với đồng minh là RI ở đây, cho nên là đường vào zone 2 của họ cũng có. Đó. Tiếp tục, chiến trường này thì là hai góc đó được thành công. Chúng ta sẽ xem chiến trường tiếp theo. Chiến trường mang mã số 0061. Ở chiến trường này thì chúng ta có một liên minh có tên là RSA nằm ở góc dưới 7 giờ này. Đó. Khi họ không thể nào bắt được đồng minh với VN17,
cho nên nằm trong safe zone ngay từ những ngày đầu tiên. Đó, ngay từ ngày đầu tiên. Đó. Ok, bên cánh này là VN19 cũng không thể nào mà làm, bên cánh này là RSTK cũng không thể làm bắt được đồng minh với RSA, cho nên là điều quan trọng là họ vẫn đang nằm trong safe zone RSA. Ok. Đó. Còn cánh ở góc bên trên này thì GOAT này thì họ bắt cặp được với TVKA, cho nên là đường vào của họ rất rộng. Đó, đường vào của họ rất rộng vào. Đó, rất rộng mở, thậm chí được vào zone 2 và có đặt chân lên được vào trong này. Đấy, vào zone 2 ở đây. Ok. Đó. Rồi, chiến trường mang mã số 0062. Ở trong chiến trường này thì mình đã xem qua hai liên minh ở các góc 1 giờ và 7 giờ là những liên minh hoàn toàn tốt, bởi vì họ đều có khả năng đặt được chân vào trong cái phần zone 2 này, bởi vì đều bắt cặp được với những liên minh đứng trước mặt họ. Đấy. Cụ thể ở đây là GNE bắt cặp với K28 đều có thể đặt chân được vào bên trong này. Tuy nhiên cuộc chiến bên trong zone 2 và zone 3 nó bị thua, thành ra là phần zone 1 của họ đang không được an toàn. Nhưng trước 17 ngày là họ đều có khả năng nhận được các phần quà từ pháo đài và chơi ở bên trong cái phần zone 2 này. Tương tự như bên dưới này thì UX20 với khả năng sức mạnh của mình và khả năng đàm phán của mình, họ đã chỉ có thể đối mặt với hai liên minh ở hai góc là GST và những liên minh ở bên trên này. Mỗi GST thôi. Đó, mỗi GST thôi, bên trên này cũng lại là đồng minh cả rồi. Đó, cho nên là cái đường vào của UX20 nó khá là rộng. Họ có thể đi sang cánh trái, cũng có thể đi sang cánh phải. Nhưng bên này thì họ hỗ trợ cho VK để đấu lại với GST. Đó, thành ra là hoàn toàn có khả năng đi vào trong zone 2 và đến zone 3. Ok, đó, rất là tuyệt vời. Rồi, chiến trường tiếp theo mang mã số 0063. 0063 này cũng có một cái liên minh ở góc 1 giờ đang nằm ở trong safe zone ngay từ những ngày đầu tiên của cuộc chiến. Cánh bên trái thì họ đụng độ với KNS, cánh bên phải thì lại cũng đụng độ với các liên minh khác. Thành ra là dường như họ không có cơ hội được đặt chân và chơi ở trong zone 2. Đó là cái vị trí rất xấu của những liên minh xuất phát từ những cái ngày đầu tiên. Okay. Rồi S8UN thì rất may mắn họ đã có những đồng minh, ví dụ D6 ở cánh trái rất là tốt. Và bên này cũng có những đồng minh là FGUK cũng rất tốt. Thế thành ra là cái liên minh ở đây 4PAN 4PAN là không có kèo đồng minh nào cả, bởi vì xung quanh họ toàn là kẻ thù. Thế thành ra là cũng ngay ở trong thời gian đầu của cuộc chiến là cũng nằm ở safe zone và ngắm nhìn các đối thủ chiến đấu ở bên ngoài. Đây là vị trí cũng rất xấu mà mình đã phân tích ở trong các video về bản đồ Rome rồi. Ok. Đó. Rồi, tiếp theo chiến trường mang mã số 0064. 0064 này thì có clan là XFO. Clan XFO họ đã nhanh tay bắt cặp được với IPC, nhưng mà dường như đồng đội của họ là quá yếu, họ không thể nào mà đấu lại được với những người chơi khác. Thế thành ra là hai cái vị trí này lại là hai ông yếu nhất gặp nhau, bắt tay với nhau, thế nên là cũng nằm trong safe zone thôi. Đó. Mặc dù là nếu như có đàm phán được thì đáng nhẽ là hai đồng chí này là phải đánh được một liên minh bên góc này, nhưng mà dường như là họ không thể làm được điều đó. Đó. Còn bên trên này thì rõ ràng là RE0 đã hoàn toàn thể hiện được sức mạnh của mình khi có thể đánh bại là GFA ở bên cánh phải và bên trên này nữa. Ok. Đó, thì riêng có mỗi là RE0 này họ thể hiện được cái năng lực chiến đấu của mình khi mà có thể vượt qua được BAF này. Đấy, sau đó lại là bên này GFA này. Đó, và bên cánh bên này nữa, ID nữa. Thành ra là cái luồng xây dựng của họ rất rộng. Đó. Đấy. Thì duy chỉ có cái chiến trường này mình nhìn thấy là cái liên minh RE0 này là họ có thể đánh được như vậy. Còn ngoài ra thì tất cả những cái chiến trường mà chúng ta đã xem là hầu hết là xuất phát từ những cái vị trí góc rất xấu như vậy là đều thua cuộc cả. Tiếp theo là chiến trường 0065. Đó. Đây,
một màu xanh nét nằm trong xếp zone, đó là clan XR. Khi mà cánh bên trái phải của họ đối mặt với WACT cộng với lại NTO thì rõ ràng nằm trong xếp zone mặt này. Bên này thì sao? Cũng lại đối chọn với lại WACT là 1 và KCT là 2. Thế thành ra là nằm ở xếp zone. Bên dưới này cũng vậy. EV14 cũng không khá hơn. Đó. EV14 cũng không khá hơn khi mà họ phải đối mặt với cả DAC và GWPK ở bên cánh phải. Bên cánh trái này thì lại gặp anh chàng là 18. Đó, anh chàng 18 cộng với lại DAC ở đây. Thế nên là trong những ngày đầu tiên của Rome, EV14 cũng nằm trong xếp zone. Ok, rồi chiến trường cuối cùng chúng ta sẽ xem ở cấp độ vàng 2 thôi. Còn cấp độ vàng 3 thì mình nghĩ rằng là nó cũng gặp những tình trạng xui xẻo như vậy. Ok, ở trong chiến trường 0066 thì anh chàng CP thì đã có thể thể hiện được lực lượng của mình trong những ngày đầu của cuộc chiến và họ cũng có cơ hội được vào trong zone 2. Cái này là cái mà cũng được ghi nhận ở trong chiến trường này. Nhưng mà họ cũng bắt cặp được với anh chàng UA bên này và nhốt được 4G mặt cánh bên này. Ok, và họ cũng chỉ có thể là bắt được một cặp một cánh bên này thôi, chứ cũng không thể hiện được sức mạnh quá lớn lắm. Còn góc dưới này thì VKB thì do bắt cặp được với AMA cho nên là nhàn hơn rất là nhiều rồi. Đấu cánh bên này với One thì là chiến thắng, và đấu cánh bên này với RA cũng lại chiến thắng. Cho nên là đây là họ có đường vào zone 2 rất là xứng đáng. Ok, đó. Thì cái chiến trường này mình thấy là những cái liên minh góc xuất phát ở hai góc có những cái bối cảnh cực kỳ khác nhau. Hai góc có góc chiến thắng, có những góc thua. Đó là thực lực của từng liên minh và đồng minh của họ. Thì chiến trường này mình thấy khá là cân bằng. Nhưng soi lại tất cả những cái chiến trường cấp độ vàng 1 và vàng 2 khác thì chúng ta đều thấy là với 10 cái chiến trường mà mình vừa xem vừa rồi thì phải đến hơn 10 liên minh xuất phát ở các vị trí 1 giờ và 7 giờ là thua cuộc hết. Cho nên là cái video clip này mình đang mong muốn chia sẻ là Lilith đang biến một trò chơi chiến tranh thành một trò chơi về ngoại giao. Chúng ta ngoại giao tốt thì chúng ta sẽ có chiến thắng. Còn chúng ta ngoại giao không tốt, rõ ràng chúng ta sẽ thua. Bởi vì cái lực lượng và bởi vì cái vị trí xuất phát ở trên bản đồ này nó quyết định rất lớn đến thành quả của cuộc chiến. Đó. Khi bạn bị rơi vào những cái vị trí như thế này mà khả năng ngoại giao của bạn không tốt, bạn thua cuộc ngay từ ngày đầu tiên của bản đồ. Bản đồ Rome này mình đánh giá là một trong số những bản đồ tệ hại nhất trong lịch sử thiết kế bản đồ cấp 4. Đối với bản đồ Moscow, nó rất mở, mình vẫn còn có khả năng chiến đấu, vẫn có khả năng phòng thủ và cuộc chiến vẫn còn kéo dài được đến zone 2 và thậm chí trong zone 3. Đối với bản đồ đối với bản đồ Cairo thì lại là tuyệt vời. Chúng ta vẫn còn chiến đấu được zone 1, vẫn còn chiến đấu được zone 2 và vào zone 3 chúng ta vẫn chiến đấu được, thậm chí có nhiều liên minh họ vẫn chiến đấu được ở trung tâm của kim tự tháp. Đến bản đồ San Francisco thì rất là tuyệt vời rồi, chúng ta vẫn có khả năng chiến đấu được zone 2, zone 3. Nhưng sang cái này khó có khả năng làm được điều đó nếu như nhà ngoại giao của bạn không làm việc hiệu quả. Điều đó có nghĩa rằng là một trò chơi chiến tranh đáng lẽ Lilith lên tập trung nhiều hơn vào việc thể hiện khả năng chiến tranh của trò chơi này, thì họ lại hướng người chơi đến những màn ngoại giao, đến những cái kèo ngoại giao. Đó. Mà đã ngoại giao rồi thì chúng ta thậm chí không cần phải chiến đấu nhiều, vẫn có một chiến thắng rất dễ dàng. Ok, cho nên là hy vọng Lilith có thể thay đổi một chút xíu đối với các bản đồ Rome, và những bản đồ sau này thì nên đi theo hướng chiến đấu nhiều hơn thay vì hướng ngoại giao như thế này. Một bản đồ rất mất cân bằng, mình không thích cái bản đồ này một chút nào. Để hy vọng cộng đồng game thủ của chúng ta cùng nhau đưa ra cái tiếng nói của mình để hy vọng là Lilith phải bằng một cách nào đó sửa lại cái bản đồ này để cho tất cả những vị trí xuất phát có cơ hội ngang nhau, cơ hội bằng nhau đặt chân được vào trong zone 2 và zone 3. Ok, chứ không phải là xuất phát ở một cái vị trí mà biết chắc mình đã thua ngay từ ngày đầu, rất khó. Ok,
Trừ khi là bạn tay to có nhiều cá voi thì câu chuyện nó hoàn toàn khác. Thì lúc đó không quan trọng vị trí xuất phát của bạn ở đâu. Nhưng 7 đối thủ của bạn đều là những đối thủ ngang cơ với bạn thì cái vị trí xuất phát nó đem lại một lợi thế cực kỳ lớn. Ok. Rồi, thông qua cái video clip này, thông qua 17 ngày chiến đấu ở trên bản đồ Rome, anh em đã trải nghiệm được nó như thế nào thì có thể để lại ở phần comment. Chúng ta sẽ cùng nhau bình luận tiếp và hy vọng mỗi người một tay để phản ánh cái sự tiêu cực của bản đồ này, để mong muốn là Lilith phải có những cái thay đổi. Ok. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.